Kính chào quý vị. Có lẽ trong đời sống bận rộn và nhiều biến động của chúng ta, ai cũng đã từng trải qua những giây phút chênh vênh, lạc lối, những lúc trái tim dường như không còn giữ được bình yên. Chúng ta đi tìm kiếm hạnh phúc, nhưng lại thường quên rằng hạnh phúc ấy chỉ thật sự có mặt khi tâm mình vững vàng và không bị lay động bởi những điều bên ngoài. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu và học cách giữ tâm bất biến trước sóng gió cuộc đời. Qua những lời dạy của Sư Minh Tuệ, người đã dành cả đời mình để truyền trao những bài học về bình an, chánh niệm và từ bi. Sư Minh Tuệ từng nói, khi chúng ta hiểu rằng mọi khó khăn đều là bài học, thì ta sẽ biết cách đón nhận chúng như những vị khách ghé qua, không níu kéo cũng không xua đuổi. Quý vị thân mến, tâm bất biến không phải là trái tim không cảm xúc, mà là trái tim đủ sâu sắc để thấu hiểu, để đối diện với những biến đổi của cuộc sống mà không còn bất an, đau khổ. Đó là khi ta đủ tỉnh thức để đón nhận từng cảm xúc với lòng từ bi, từng khổ đau với sự bao dung, để tâm hồn ta tựa như dòng sông trôi êm ả, không còn cuộn xoáy dù cho bên ngoài sóng gió thế nào. Chúng ta sẽ cùng nhau bước vào hành trình tìm hiểu về các phương pháp, những bài học sâu sắc để dần đạt đến sự tĩnh lặng đó, học cách nuôi dưỡng lòng từ, buông bỏ những thứ không cần thiết và quay về chính mình, về nơi an nhiên mà tất cả chúng ta đều khao khát. Trong cuộc sống, ta sẽ gặp vô số sóng gió khi bình yên dường như chẳng mấy lâu dài, và thử thách lại đến với đủ mọi hình hài. Có lúc là mất mát, có lúc là thất bại, có lúc là đau đớn hay bất an. Nhưng, như Sư Minh Tuệ từng dạy, không phải cuộc sống quá khắc nghiệt, mà là tâm chúng ta dễ bị lay động bởi những gì đến và đi. Giữ được tâm bất biến trước sóng gió, nghĩa là giữ được sự vững vàng và an nhiên giữa những thay đổi vô thường của cuộc đời. Đó là khi tâm không còn bị những khó khăn và thất bại làm tổn thương, cũng không bị những khen chê và thành công làm xao động. Khi đó, tâm ta vẫn như mặt hồ phẳng lặng, trong sáng và bình yên. Tâm bất biến không phải là từ bỏ cảm xúc hay phớt lờ khổ đau. Ngược lại, đó là học cách thấu hiểu và chấp nhận mọi cảm xúc đến rồi đi, như người quan sát nhìn một dòng sông trôi qua mà không bám víu hay chối bỏ. Đó là lòng tin vào sự tĩnh lặng bên trong, là niềm an lạc vững chắc trong lòng khi ta hiểu rằng mọi thứ trên đời chỉ là tạm bợ. Như Đức Phật từng dạy, nơi nào có khổ đau, nơi đó có thể có giải thoát. Vậy nên, chúng ta hãy cùng lắng nghe và cảm nhận, hãy học cách lắng động để thấu hiểu chính mình, để giữa những dông bão, ta vẫn giữ được tâm mình an nhiên, không biến chuyển. Có lẽ trong mỗi chúng ta, ai cũng từng đối mặt với những cơn bão của cuộc sống, khi cảm xúc dâng trào, khi thử thách chồng chất, khi lòng ta xao động như mặt hồ gợn sóng. Nhưng có bao giờ quý vị tự hỏi, giữa dòng đời bôn ba ấy, liệu chúng ta có thể giữ cho lòng mình luôn an nhiên, không lay động? Như một cánh hoa sen, nhẹ nhàng vươn lên giữa bùn lầy nhưng vẫn tỏa hương thanh khiết. Sư Minh Tuệ đã dạy rằng, tâm bất biến giữa dòng đời vạn biến chính là chìa khóa đưa chúng ta về bến bờ bình yên. Giữ được sự an nhiên, tĩnh lặng trong tâm, chúng ta không chỉ giúp chính mình tránh khỏi sự phiền muộn, mà còn mở ra cho mình một con đường sáng suốt, từ bi và đầy trí tuệ. Tâm an nhiên là kho báu quý giá, là nguồn cội của niềm hạnh phúc và cũng là gốc rễ của mọi tình thương trong cuộc đời này. Lời Phật dạy bảo chúng ta rằng, khi tâm tĩnh lặng, trí tuệ tự nhiên sinh ra. Khi tâm không còn lao xao, ta nhìn đời bằng cái nhìn trong suốt, không còn vọng tưởng, không còn phiền não. Cuộc sống vốn vô thường, và chính sự an nhiên trong tâm mới là nền tảng vững chắc, là ngọn hải đăng soi sáng con đường chúng ta đi. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về lợi ích vô cùng lớn lao của việc giữ tâm an nhiên trong đời sống hàng ngày. Đây là con đường không chỉ dành cho riêng ai, mà là hành trình mà tất cả chúng ta, nếu bước đi với lòng chân thành và kiên trì, sẽ tìm thấy an vui ngay trong những điều bình dị nhất. Với những lời dạy sâu sắc của Sư Minh Tuệ, hy vọng rằng sau buổi chia sẻ hôm nay, mỗi người chúng ta sẽ thêm vững vàng trước mọi sóng gió của đời sống, để an lạc được tìm thấy ngay trong mỗi bước chân đi và mỗi hơi thở nhẹ nhàng. Con người chúng ta vẫn thường mang trong mình nỗi khát khao bình an,
nhưng lại sợ hãi trước sự thay đổi. Chúng ta bám víu vào những gì quen thuộc, những mối quan hệ, những thành công, đôi khi cả những nỗi đau của quá khứ, mà quên rằng mọi thứ trong cuộc sống đều biến đổi không ngừng. Phật dạy rằng cuộc sống này vốn vô thường, như dòng nước không ngừng chảy. Khi ta không chấp nhận vô thường, ta tự chuốc lấy đau khổ. Nhưng nếu ta học được cách hiểu và đón nhận sự thay đổi, như một người lặng lẽ đứng bên dòng sông, nhìn nước chảy mà lòng không xao động, không đau buồn, thì ta có thể chạm tới sự bình an thật sự. Sư Minh Tuệ từng nói, nếu ta xem những đổi thay trong cuộc sống như người bạn đồng hành, mỗi niềm vui hay nỗi đau đều là một phần của hành trình, thì chúng ta sẽ thấy mình thật ra không mất mát gì cả. Mọi thứ đều là bài học, đều là dịp để chúng ta trưởng thành, để hiểu thêm về chính mình và về con đường mà ta đang đi. Hôm nay, chúng ta cùng nhau tìm hiểu về triết lý vô thường, về sự chấp nhận những đổi thay. Bởi vì khi trái tim ta rộng mở với vô thường, chúng ta không còn sợ hãi mà trở nên tự do, bình an hơn trong chính những gì đến và đi. Ai trong chúng ta cũng đã từng trải qua những lúc bị cuộc đời xô đẩy, những lần vấp ngã, và cả những nỗi đau tưởng chừng như khó thể vượt qua. Ta thường tự hỏi, tại sao những khó khăn này lại xảy đến với mình? Sao đời lại bất công đến vậy? Nhưng xin hãy dừng lại một chút, hít thở thật sâu và nhìn nhận lại. Sóng gió, đau khổ không đến để trừng phạt ta, chúng đến để dạy ta bài học về sự vững vàng. Giống như cây cổ thụ vững chắc trước bão giông, con người chỉ trở nên mạnh mẽ hơn qua những lần bị thử thách, qua những tổn thương. Những giông tố đó đến không phải để quật ngã chúng ta, mà để dạy cho chúng ta cách đứng lên, cách mạnh mẽ và can đảm tiến bước. Đức Phật đã dạy rằng cuộc đời là một chuỗi dài của sự thay đổi. Tất cả là vô thường và không có điều gì mãi mãi tồn tại. Nỗi đau hôm nay, khó khăn hôm nay cũng như những đám mây trên bầu trời đến rồi đi, thay đổi không ngừng. Nếu ta ôm lấy khó khăn ấy, không ghét bỏ nó, không oán trách nó, ta sẽ hiểu rằng đó chỉ là một phần của đời sống, giống như ngày và đêm, như mưa và nắng. Đau khổ đến và sẽ qua đi. Hãy nhìn vào chính mình và tự hỏi, ta đã trưởng thành ra sao từ những vấp ngã trước đây? Mỗi khi bị tổn thương, có lẽ lòng ta đã trở nên biết bao dung hơn. Mỗi lần thất bại có lẽ đã dạy ta cách khiêm nhường. Và mỗi khi mất mát, ta học được cách trân quý những gì mình đang có. Sư Minh Tuệ có dạy rằng sóng gió không nằm ở bên ngoài mà chính là trong tâm ta. Khi đối diện với thử thách, ta có quyền lựa chọn hoặc để nó đẩy ta ngã xuống, hoặc dùng nó như một cơ hội để mình mạnh mẽ hơn. Tâm bất biến giữa dòng đời vạn biến là sức mạnh lớn nhất mà ta có thể vun đắp. Không phải vì ta vô cảm hay tránh né, mà vì ta hiểu rằng chỉ có tâm an nhiên mới đủ sức để bước qua mọi bão giông. Vậy nên, khi khó khăn đến, thay vì hỏi tại sao lại là ta, hãy hỏi ta có thể học được gì từ điều này. Hãy để sóng gió là người thầy của chúng ta, là người bạn giúp ta trở nên sáng suốt, biết sống chậm lại để hiểu cuộc đời, để hiểu chính mình. Mỗi thử thách là một bài học, và cuộc sống sẽ tiếp tục mang đến cho ta những bài học mới, chỉ để ta ngày càng trưởng thành hơn, nhân ái hơn. Cuộc sống là một hành trình, mà trên hành trình đó, không ai đến đích mà không đi qua những đoạn đường gập ghềnh. Nhưng chính những đoạn đường ấy, chính những khó khăn ấy đã khiến cho đích đến trở nên có ý nghĩa. Vì vậy, xin đừng sợ hãi. Hãy bình tĩnh, hãy an nhiên, hãy bước đi. Sóng gió hôm nay sẽ qua, và sau mỗi cơn bão, ta sẽ thấy được ánh sáng rõ ràng hơn, sẽ thấy mình trở nên vững vàng và sáng suốt hơn. Đây là lời Phật dạy, đây là thông điệp mà Sư Minh Tuệ muốn gửi gắm đến chúng ta. Chúng ta thường sợ khổ đau, tránh né nó, và có khi oán trách cuộc đời vì những khó khăn mà mình phải trải qua. Nhưng hãy thử nhìn sâu vào khổ đau một lần, nhìn bằng đôi mắt của người đang tìm kiếm chân lý, như cách Đức Phật đã dạy. Khi ấy, chúng ta có thể thấy rằng khổ đau không phải là kẻ thù, không phải là điều cần lẩn tránh, mà là một phần tất yếu của kiếp người.
Sư Minh Tuệ từng nói, khổ đau là một người thầy mà không ai muốn gặp, nhưng lại là người thầy dạy ta bài học sâu sắc nhất. Khổ đau đến giống như một cơn gió lạnh, làm chúng ta rùng mình, nhưng sau đó lại giúp ta thấy quý giá hơn những lúc ấm áp và bình yên. Chỉ khi đã biết qua mưa bão, ta mới biết trân trọng ánh mặt trời. Hãy thử hỏi bản thân, tại sao lại có khổ đau? Tại sao ta lại cảm thấy bất lực, lo sợ và đau đớn? Khổ đau, như sư dạy, không phải là điều cần hủy diệt. Nó nhắc nhở ta rằng cuộc đời là vô thường, rằng mọi điều đều có sự khởi đầu và kết thúc. Ta sinh ra để trưởng thành qua chính những nghịch cảnh này, bởi vì chỉ khi đối diện với khó khăn, ta mới tìm thấy sức mạnh thực sự bên trong mình. Sư thường nhắc nhở rằng khi khổ đau đến, đừng trốn tránh, đừng oán hận hay buồn phiền. Hãy đón nhận khổ đau như một phần của chính cuộc đời mình. Như một người bạn cũ đã lâu không gặp, hãy tiếp đãi nó với lòng từ bi và trí tuệ. Khi ta dám đối diện với khổ đau, nó sẽ bớt đáng sợ, và ta sẽ nhận ra rằng mình có thể học từ nó. Ví dụ, khi ta mất đi một người thân yêu, nỗi đau xé lòng có thể dễ dàng làm ta gục ngã. Nhưng nếu ta nhìn sâu vào khổ đau ấy, sẽ thấy rằng chính nó cho ta hiểu về tình thương, về sự quý giá của những phút giây bên người thân. Nỗi đau này dạy cho ta biết trân trọng hơn từng khoảnh khắc, để rồi sống mỗi ngày với lòng biết ơn. Đức Phật đã dạy rằng mọi sự trên đời đều là vô thường, là một chuỗi những đổi thay không ngừng. Chúng ta có thể nhìn khổ đau như một cơn sóng trên mặt biển đến rồi đi, không bao giờ ở lại mãi mãi. Ta không thể ngăn sóng tới, nhưng ta có thể giữ lòng mình như đáy biển sâu, không lay động trước những đợt sóng nổi. Hãy rèn luyện tâm mình để có thể bất biến trước mọi nghịch cảnh. Hãy hiểu rằng khổ đau chỉ là một phần của cuộc sống này, cũng như hạnh phúc hay niềm vui. Khi biết sống với tâm bình thản, không để khổ đau làm mình gục ngã, thì ta sẽ tìm thấy an nhiên giữa mọi biến động của đời người. Ta thấy rõ ràng rằng khổ đau, thay vì là kẻ thù, chính là người thầy giúp chúng ta hoàn thiện bản thân. Thay vì oán trách cuộc đời vì những đau khổ đã trải qua, hãy mở lòng và nhìn nhận nó như một món quà giúp ta trưởng thành hơn. Chỉ khi chấp nhận, chúng ta mới thật sự sống với tâm an nhiên và tự do trước mọi sóng gió. Cuộc sống giống như dòng sông, luôn chảy qua những khúc quanh, những dốc ghềnh. Có lúc nước êm đềm, trong vắt, nhưng cũng có lúc sóng to, gió lớn. Tâm chúng ta cũng giống như dòng sông ấy, có lúc bình yên nhưng cũng có lúc sóng gió nổi lên, không sao yên tĩnh. Sư Minh Tuệ đã dạy, để giữ được tâm an nhiên giữa dòng đời biến động, chúng ta cần học cách quan sát chính tâm mình, mà không phản ứng. Phật dạy rằng, tâm là cội nguồn của mọi suy nghĩ, hành động và cả cảm xúc của chúng ta. Khi ta gặp khó khăn, khi ta đối diện với nỗi buồn hay giận dữ, điều đầu tiên tâm thường làm là phản ứng. Ta có thể vội vàng oán trách, trách móc hoặc bỏ chạy khỏi cảm giác khó chịu ấy. Nhưng để thật sự an nhiên, sư khuyên rằng hãy chỉ đơn giản quan sát. Giống như nhìn những đám mây trên trời, chúng ta nhìn vào tâm mình, nhìn vào cảm xúc của mình như người quan sát bên ngoài, không can thiệp, không phán xét. Ta chỉ nhận ra rằng, ta đang buồn, ta đang giận. Đơn giản vậy thôi. Không cần trách móc bản thân, không cần lẩn tránh hay gồng mình lên để đẩy nó đi. Phật dạy, cảm xúc là vô thường, như một làn gió thoảng, chúng đến rồi chúng đi. Khi chúng ta quan sát mà không phản ứng, chúng không còn sức mạnh để lấn át ta, để khiến ta đau khổ. Cảm xúc không còn là thứ đẩy chúng ta vào vòng xoáy đau đớn, mà chỉ là những đợt sóng nhỏ trên bề mặt tâm trí. Lòng ta sẽ như mặt hồ yên ả, không gợn sóng, bình lặng mà quan sát. Hãy thử tự nhủ mỗi khi sóng gió trong tâm nổi lên, đây chỉ là cảm xúc. Nó đến, rồi nó sẽ đi. Quan sát để hiểu, chứ không để phán xét. Quan sát để cảm nhận trọn vẹn, nhưng không để chúng nhấn chìm mình. Chúng ta nhìn vào cơn giận của mình, mà không trở thành cơn giận ấy. Ta nhìn vào nỗi buồn,
mà không trở thành nỗi buồn ấy. Sư Minh Tuệ từng nói, hãy học cách yêu thương cảm xúc của mình, yêu thương nhưng không bị chúng chi phối. Cũng như mặt trời yêu thương mọi cánh hoa dù chúng nở hay tàn, chúng ta đón nhận mọi cung bậc của cảm xúc, nhưng không để chúng định hình mình. Để rồi, qua từng giây phút bình an, chúng ta dần thấy một tâm hồn tự tại, không bị lôi kéo bởi ngoại cảnh, không dao động trước những điều nhỏ nhặt. Khi ta sống với tâm như thế, tâm ta như ngọn đèn dầu, không chập chờn, không lay động trước gió. Tâm như đóa sen, dù sống giữa ao hồ lầy lội vẫn không giấy bẩn. Tâm như mây trắng giữa trời cao, đến rồi đi, nhưng không để lại dấu vết. Chúng ta hãy thử thực hành từ bi với chính mình qua mỗi phút giây khó khăn, nhẹ nhàng nhận diện những cảm xúc trong mình và để chúng qua đi như làn mây. Khi làm được điều đó, lòng ta sẽ tìm thấy một nguồn an lạc tự nhiên, một sự tĩnh lặng giữa dòng đời nhiều xáo trộn. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian để lắng nghe những lời dạy sâu sắc của Sư Minh Tuệ. Cuộc sống sẽ luôn có những sóng gió, nhưng chính cách chúng ta giữ cho tâm hồn vững vàng và bình yên mới là điều quan trọng nhất. Hãy nhớ rằng, mỗi lần đối diện với khó khăn, đó cũng là một cơ hội để chúng ta trở nên mạnh mẽ và kiên cường hơn. Nếu bạn thấy những chia sẻ này hữu ích, đừng ngần ngại nhấn thích, chia sẻ video này đến với người thân, bạn bè, những ai cũng đang cần sự bình an trong tâm hồn. Hãy đăng ký kênh để tiếp tục đồng hành cùng chúng tôi trên hành trình tìm lại sự cân bằng và bình yên cho cuộc sống. Cảm ơn bạn và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.